Chốt nhanh cho anh em nào mà muốn tham khảo những cái bộ sản phẩm máy hàng mít chính hãng nha. Sản phẩm máy hàng mít Yaro 300m đời mới nhất 2024 nha. Dòng thương hiệu sát to cho anh em mình luôn, sử dụng 3 chế độ mít tích que nha. Đây, con này nếu mà anh em mình mua ngoài thị trường thì giá dao động từ 2,2 triệu nha. Hiện tại em thanh lý cho anh em mình giá hơn 1,7 triệu một xíu, tặng cho anh em mình nhiều phụ kiện để anh em mình sử dụng nha. Ngoài ra thì còn rất là nhiều cái bộ sản phẩm máy hàng que sử dụng gia đình hoặc là đi công trình. Anh em mình tham khảo bộ nào thì liên hệ em số Zalo 034 923 95 98. Em gửi video test máy từng bộ sản phẩm cho anh em mình nha. Rồi, cảm ơn anh em mình nha.